Và Forever thì lại muốn cái tiêu chuẩn nó nằm ở trên này, thì tôi lại không muốn nó lên cái mức chuẩn này. I am proud to be a part of a company who maintains quality standards up here. Và tôi rất tự hào khi là một cái thành viên của một công ty là luôn luôn đòi hỏi cái tiêu chuẩn cao như thế này. Because that means that we're producing safe, effective, quality products for you to promote. Bởi vì công ty luôn luôn mong muốn có một cái yêu cầu đó là tạo ra những cái sản phẩm an toàn và chất lượng nhất cho các bạn. And when we were sourcing our beef, that's good thing. When we were sourcing our bee pollen, these exact discussions came up. Và cũng như thế khi chúng tôi bàn về những cái việc lấy cái tổ ong, cái thành phần ong này để đưa vào sản phẩm. We listed all the documentation and the ingredient supplier said, okay. Và khi tôi nhận được nhiều cái tài liệu hồ sơ và cũng như nhiều nhà cung cấp đã nói rằng là cái sản phẩm này, cái thành phần này ok. I get to work with research and development scientists and doctors and chemists. Và tôi đã có cơ hội được làm việc với nhiều tiến sĩ, nhiều nhà nghiên cứu và nhà khoa học. We have a supplement R&D team and a personal care R&D team. Research and development team, we have supplements R&D, research and development, and personal care, research and development. Và chúng tôi có hai nhóm, một nhóm nghiên cứu về cái sản phẩm chăm sóc sức khỏe và một nhóm về chăm sóc cá nhân. And when we were looking at our bee pollen, both R&D teams were involved. Và khi chúng tôi nói về cái bee pollen thì cả hai nhóm đều quan tâm và tham gia vào cái đề tài này. Our bee pollen can actually help with weight management. Bởi vì bee pollen nó có thể giúp cho mọi người kiểm soát được cái trọng lượng của mình. How it works is the more energy you have, the more you're willing to move. Và chúng ta cảm thấy như thế nào khi chúng ta vận động càng nhiều, chúng ta càng thấy thoải mái nhiều hơn. When you have energy, your metabolism is burning all those calories. Và khi chúng ta cảm thấy tràn đầy năng lượng thì cái cơ thể của chúng ta sẽ đốt cháy nhiều mỡ thừa hơn. You have increased strength to get through the entire day. Và chúng ta đã nói về cái sản phẩm này nguyên cả một ngày. This helps to support against allergies. Và nó giúp cho chúng ta kháng viêm. And it's also known to help with male and female functions in the body. Và nó còn giúp cho các cái cơ quan trong cơ thể nam và nữ của chúng ta. Next, let's talk about our bee propolis. Và chúng ta tiếp tục với sản phẩm bee propolis keo ong. This is one of my favorite products. Và cũng là một cái sản phẩm mà tôi yêu thích nhất. So the bees go and visit various flowers and trees. Và những chú ong đi ra ngoài và đến với những cái cây, những cái cây cỏ ở bên ngoài. They come back to the hive and then they spit it out. Và khi nó trở lại tổ của mình thì nó phun ra những cái nước bọt. And then they go collect more pollen from a different flower. Và tiếp tục như thế nó thì đi ra và tìm những cái loại hương hoa khác and they come back to the hive and spit it out. Và quay trở lại và phun tục gì đó vô trong tổ của mình. But remember, the hive is 100% sterile. There is no bacteria in the hive. Các bạn hãy nhớ là cái tổ ong hoàn toàn là không có chứa một cái loại vi khuẩn nào cả. And it's because of bee propolis. Và đó chính là lý do tại sao chúng ta nói đó là keo ong. It's a natural antibacterial. Đó chính là một cái chất kháng khuẩn tự nhiên. So when you take it boosts your immune system so you feel great. Và khi chúng ta dùng nó giống như là chúng ta đang cải thiện cái hệ tiêu hóa của mình. In fact, bee propolis is what is at the very entrance of a beehive. It seals the entrance of a beehive. Và khi những cái chú ong này chú về tổ thì xây tổ thì sẽ thường tạo lên một cái màng bảo vệ, một cái lớp bảo vệ trước khi mà chúng bước vào tổ. And there are bees that stand guard at the entrance. Và trước khi bước vào tổ của mình. And they smell the other bees coming into the hive. Và nó sẽ ngửi những cái chú ong sẽ bước vào tổ của mình. And if a bee approaches that sterile mat made of propolis, they say you cannot come in. Và khi nó cảm thấy là những chú ong đó chưa được sạch sẽ hoặc là chưa được khỏe thì sẽ không bước vào được qua cái tấm thảm để bước vào cái tổ của mình. No bacteria, no fungus, nothing harmful passes through that mat at the entrance of the beehive.
Không có một loại vi khuẩn hay loài nấm nào có thể bước qua được cái tấm thảm trước khi vào tổ đó. And this is because of bee propolis's ability to sterilize the entrance. Và chính vì vậy, propolis đóng vai trò giống như là sẽ tạo lên một cái màng trắng bảo vệ cho cơ thể của chúng ta. Now, one of the most precious ingredients in the hive is called royal jelly. Và một cái sản phẩm cũng tinh khiết như thế được gọi là royal jelly. This is a milk-like substance. Đây là một cái chất mà cái chất giống như là sữa vậy. And this is highly special because it is given only to the queen bee. Và đây là một cái chất, một cái thành phần có cái hàm lượng dinh dưỡng rất là cao từ cái sữa, từ cái con ông chúa. In fact, when the bees are larvae or babies, they are fed royal jelly, and royal jelly determines who is going to be queen. Và khi là những cái chú ong còn nhỏ thì các cái chú ong này sẽ được tuyển chọn. Và chỉ có những cái chú ong nào mà được tuyển chọn để trở thành là ông chúa thì mới được dùng cái sữa đó. Once the queen is selected, she is only fed royal jelly. Và chỉ có những chú ông chúa mới được nuôi bằng sữa ông chúa. So this is the most precious ingredient in the hive because it feeds the queen bee, and there's only one queen bee in the hive. Và đây là một cái thành phần là tốt nhất, hiệu quả nhất trong cái tổ ong đó, bởi vì các bạn biết là trong mỗi cái tổ ong là chỉ có một con ong chúa, và một con chúa thì mới tạo ra được cái sữa đó để dành cho nuôi những chú ong con. Royal jelly is power packed with nutrition. Và royal jelly nó có một cái quyền năng để hỗ trợ cho cơ thể chúng ta. And many believe that it has anti-aging benefits because it keeps the queen so strong and alive for so long. Và nó có một cái tác dụng là giúp cho chúng ta chống lão hóa, bởi vì cái sữa ông chúa đó nó sẽ tác động mạnh mẽ trong cơ thể của chúng ta, giúp cho chúng ta trẻ hóa đi. Now, can you just take bee pollen and be okay? Or just take bee propolis and get benefits? Or take royal jelly and get benefits? Can you just take one? Và khi chúng ta dùng royal jelly hay là sữa ông chúa hay là propolis thì chúng ta đã cảm nhận được nó tốt rồi, đúng không ạ? Đúng. Thì các bạn có dừng lại ở đó không? Absolutely, yes you can. Các bạn có thể dùng từng cái không? But when you take all three, Nhưng mà tất nhiên là chúng ta có thể dùng từng cái, nhưng mà nếu chúng ta dùng hết cả ba, your body comes alive. thì cơ thể của chúng ta sẽ như là sống dậy vậy. I've experienced a vitality taking these supplements. Và khi tôi dùng cả ba cái sản phẩm này thì cơ thể của chúng tôi là như thật là sống động. Rounding out the bee category, we have our Forever Bee honey. Và khi chúng ta đã trải nghiệm được những sản phẩm này thì chúng ta sẽ đến với mật ong. Did you know that the collection of honey from beehives is the oldest craft known to man? Và các bạn có biết là cái công việc mà thu thập ong là mật từ cái tổ ong này là một cái công việc mà cổ xưa nhất của loài người chúng ta. Honey contains elements of the entire beehive. Và đây là một cái nơi mà thu thập tất cả những cái yếu tố của cái tổ ong đó. So once again, the bee visits a flower and takes the nectar back to the hive. Và một lần nữa thì các chú ong đó đi ra ngoài tìm đến những loài hương hoa và có thể đem về những cái dưỡng chất. The pollen and the nectar are separated by the bees. Lúc này phấn ong và keo ong, phấn ong và mật ong sẽ được trộn lẫn với nhau. And the bee spits into the hive and goes back out to another flower. Và nước bọt của con ong trộn với phấn hoa, rồi xong cái ong nó trộn lại xong rồi nó phun vô trong cái tổ của mình, rồi tiếp tục như thế đi ra ngoài tìm kiếm phương hoa. And this process of visiting flowers and bringing it back to the hive and regurgitating can happen up to 100 times. Và cái quy trình này cứ lặp đi lặp lại như thế tới hàng trăm lần. But keep in mind, this is nectar and pollen from nature, from the flowers. Và chúng ta hãy nhớ là mật và cái phấn từ trong các cái loài hoa đó. And the bee is pure and sterile. Và các cái loài ong này sẽ được tuyển chọn những cái loài tinh khiết nhất. So the Forever Bee honey is natural and highly nutritious because it contains all of these visits to the flowers by the bees.
Và Forever Bee Honey của chúng ta đã chứa rất nhiều những cái tinh túy của các cái lò hương hoa đó được hòa lẫn với cái mật ong. This is a product that I give my children on a tablespoon and they take every single day. Và nó tự nhiên tới nỗi mà con của tôi có thể mỗi ngày uống một muỗng của nó. This is a product that I squeeze over yogurt and oatmeal and in my aloe blossom tea. Và cái sản phẩm này mà tôi có thể làm cho bất cứ cái món ăn nào mà tôi thích, từ da ua cho tới bánh trái, mà cái nào tôi thích là tôi bỏ cho tôi ăn. Use honey instead of sugar. Và đây là một cái chất ngọt rất là tự nhiên. This is a natural sweetener and it is better for you than sugar. Và rất là tự nhiên cho nên chúng ta có thể dùng để thay thế luôn cả các cái loại đường từ từ. Now, we took the benefits of the propolis and we put it in a topical lotion. Và với cái dưỡng chất tuyệt vời của cái loại keo ong này cho nên chúng tôi đã quyết định đưa vào cái sản phẩm chăm sóc da. If you remember, I told you my teams of R&D for supplements and personal care got together and to understand the way propolis works. Alo Superstar. Và giống như hồi nãy tôi có nói, đó là hai cái nhóm nghiên cứu phát triển sản phẩm. Thì khi nghiên cứu về cái sản phẩm và cái loại keo ong này để đưa vào cái sản phẩm này thì họ đã quan tâm để xem thì nó tác động như thế nào. One thing we learned was that propolis will break down if it's introduced to water. Và lúc đó thì chúng tôi phát hiện ra rằng là cái loại keo ong này nó sẽ bị giảm xuống khi nó được hòa trộn với nước. So there is no water in the Forever Aloe Propolis Cream. Vì vậy cho nên là cái sản phẩm Propolis Cream này nó sẽ không chứa nước. Instead, it contains aloe vera, thay vào đó thì nó sẽ chứa aloe vera, vitamin E, and beta carotene designed to put nutrition into the skin. và chứa vitamin E và beta carotene để giúp cho phát huy cái hiệu quả cao nhất cho cái sản phẩm chăm sóc da. This is a rich cream for those who have very dry, cracked skin. Và đây là một cái sản phẩm rất tuyệt vời cho những người nào bị da khô hay cái bị bong tróc lên. Put it on the bottoms of your heels, on your elbows, your knees. Và có những cái chỗ thường hay bị khô ráp như là cái đầu gối, khuỷu tay hay là cái gót chân của mình. And because we value the ingredients that the beehive creates, we have added them to other forever favorites. Và chính vì cái lợi ích của cái tổ ong cho nên chúng tôi đã quyết định đưa vào nhiều cái sản phẩm. Aloe First, Bright Tooth Gel, Infinite Restoring Cream, and Aloe Lips all contain ingredients that come from the beehive. Và sản phẩm Aloe First, Canada, Infinite hay là cái sản phẩm kem dưỡng môi, tất cả đều chứa cái thành phần tốt từ cái tổ ong đó. Now on the screen you see a new product, Infinite by Forever. Các bạn có thấy được cái sản phẩm mới Infinite Forever không ạ? We have a new skincare strategy. Và chúng ta đã có một cái chế độ chăm sóc da với những cái bộ sản phẩm mới này. The skincare industry today is a $389 billion industry. Nó có keo ong. Đúng rồi. Nó có sự từ ong. Các bạn có biết là cái lĩnh vực chăm sóc da này nó có thể mang lại cái tỷ trọng doanh thu tới 3 tỷ 980 triệu đô, một cái tỷ trọng rất là lớn. Does somebody have a marker, not a pen, but a marker that I can draw on this paper? Somebody have a marker? Actually, I'm gonna grab one out of my backpack. I'm going to show you on paper what $369 billion. Tôi sẽ cho mọi người thấy bằng cái giấy rõ ràng là cái con số này. Lại rất cao lên chị ơi. Rất cao lên. Đúng rồi. Rất cao lên. Cao lên tí nữa. Cao lên tí nữa kìa. Chụp bằng iPhone nó hay bị ấy nhỉ? Chụp bằng iPhone cái màn hình chiếu. Có đang viết ra cái số tiền mà người ta tuyên bố cho cái ngành chăm sóc da này. Thì nào thế? Bây giờ em biết cần bao nhiêu tin, thời gian bao nhiêu, mình cân khoảng 4, 5, 6, 7, 8, 9,
9 con số 0, 369 tỷ đô. Đó là một con số rất là lớn đúng không ạ? People all over the world are putting face creams on their faces. Và hầu như mọi người trên thế giới đều có cái nhu cầu sử dụng sản phẩm trên cho cái gương mặt của mình. Why not forever living product face creams? Vậy thì tại sao không phải là sản phẩm Forever Living Plus của chúng ta? You have powerful products. Chúng ta đang có những cái sản phẩm rất là quyền năng. You have a market of people who are using creams from many companies. Và chúng ta đang có một cái thị trường khách hàng sử dụng sản phẩm rất là nhiều. Introduce them to forever. Vậy thì tại sao chúng ta sẽ không giới thiệu sản phẩm Forever với họ? These are the new skincare products that will soon be launching in Vietnam. Và đây là những cái sản phẩm sẽ sớm về đến với Việt Nam. Do you like them? Các bạn có thích không ạ? They're beautiful. In fact, the beauty industry, which is the most scrutinizing industry, has recognized us as being best in class. Và cái lĩnh vực làm đẹp này là một cái lĩnh vực đã mang lại cho chúng tôi một cái niềm tự hào. Đó chính là mang lại cho chúng tôi một cái giải thưởng. We are winning awards. Và chúng tôi đã có một cái phần thưởng cho cái sản phẩm Infinite này. You as FBOs can promote products that have won global beauty awards. Và chúng ta là một FBO, chúng ta có thể tự hào giới thiệu bởi vì chúng ta đã đạt được cái giải thưởng của cái Pure Beauty Award này. Đây là sản phẩm làm đẹp tinh khiết nhất. I was in London when they announced we won for smoothing exfoliator. Và tôi đã đến London và giới thiệu một cái sản phẩm của chúng ta, đó là cái sản phẩm. In a big room, seated at the tables was Oriflame, and New Skin, and Amway, and Lancome, and La Mer, and Laneige. All those brands were in the same room. Và tôi đã đến đó và ngồi cùng với những cái thương hiệu nổi tiếng như là Lucien, Lancome hay là Laneige. Tất cả chúng tôi đều ngồi trong cái bàn đó. And they announced Forever Living as being the best innovator and highest in class. Và lúc đó Forever được xướng tên lên là một người đạt được cái giải thưởng chăm sóc da tốt nhất và tinh khiết nhất. Now let me talk to you a little bit about the new product development process. Và chúng ta hãy nói về cái quy trình phát triển sản phẩm mới của mình. We don't just take a bunch of ingredients and put them in a bowl and stick them in a tube and sell them to you. Và chúng ta không phải là chỉ thu thập những cái thành phần đó về để bỏ vào trong một cái thau và chúng ta chỉ trộn lại và đưa ra sản phẩm cho các bạn. We study the entire world consumer. Và chúng tôi phải nghiên cứu người tiêu dùng ở trên toàn thế giới. We look at what the Southeast Asians want in skincare. We look at what the Europeans want, the Australians. We look around the world to know what today's customer is asking for when it comes to skincare. Và chúng tôi phải lắng nghe nhu cầu của những người ở khu vực Đông Nam Á, những người ở châu Âu, những người ở châu Mỹ, những người đó họ có nhu cầu như thế nào về làn da của mình. The fastest growing category is anti-aging. Và một cái yếu tố, một cái điều quan trọng đó chính là mọi người đều quan tâm tới cái vấn đề chống lão hóa. It's growing at 12.5% every year and it has not slowed down. Và cái thị trường chống lão hóa này thì cứ tăng trưởng mỗi năm hơn 12%. Và chưa bây giờ có cái dấu hiệu đi xuống. In fact, it has increased 120% over just the last 3 years. Và đặc biệt là chỉ trong 3 năm qua thôi nó đã tăng tới một con số là 120%. Today's consumer says my beauty products are a necessity. They are not a luxury. I need them. Và ngày hôm nay tất cả những cái khách hàng mà chăm sóc da của chúng tôi đã nói rằng là đây không phải là một cái sản phẩm xa xỉ nữa mà đó là một cái sự cấp thiết thì họ đều phải cần có. Today's customer is very smart. Và các khách hàng của chúng ta bây giờ họ rất là thông minh các bạn. They grab a tube and they read the ingredients. Và khi họ cầm một cái sản phẩm lên, họ đọc rất kỹ những cái thành phần có trong đó. They ask you a lot of questions. Và họ sẽ đặt nhiều câu hỏi cho các bạn.
How do you know how to answer if you have not used the product? Vậy thì các bạn sẽ làm sao để trả lời những câu hỏi đó nếu các bạn không hiểu, không biết cách sử dụng những sản phẩm đó? Đúng rồi. You don't need to be experts, you don't need to be scientists or estheticians or makeup artists or dietitians. You don't need to be experts. Chúng ta không cần phải trở thành những cái chuyên gia, những người bác sĩ. You just need to use the product. Chúng ta chỉ cần dùng sản phẩm và yêu sản phẩm là được. When you use it, you can share your experience and it becomes more authentic. Và khi chúng ta dùng thì chúng ta có thể chia sẻ với cái sự háo hức, cái sự niềm tin của mình dành cho họ. So here's something you can share. Và có một đôi điều chúng ta có thể chia sẻ với họ. Did you know that your skin talks to you? Các bạn có biết là cái làn da của chúng ta cũng có nói với chúng ta không ạ? That sounds a little weird, right? Có Sounds thể là bizarre. hơi phi lý đúng không ạ? Làn da đang nói với chúng ta. Các bạn có nghe không ạ? Làn da đang nói với chúng ta. Your skin tells a story. Làn da của chúng ta cũng nói cho chúng ta những cái câu chuyện của nó. Your skin talks to you. Làn da của chúng ta đang nói cho chúng ta. It tells you what it needs, and it does this by the way that it looks and the way that it feels. Và làn da của chúng ta đang nói, nó cảm thấy như thế nào và nó muốn trông thấy như thế nào. If you listen to your skin and respond, your skin will be balanced. Và nếu chúng ta lắng nghe làn da của mình và đáp ứng được những gì mà nó yêu cầu, thì nó sẽ tạo ra một cái sự cân bằng. More moisture? Okay. Infinite. Muốn nhiều ẩm đúng không? Healthy glow? Muốn cái làn da sáng vẻ đúng không? Thì hãy dùng serum. Your skin will respond because our skin is very smart. Làn da của chúng ta sẽ ngay lập tức phản ứng bởi vì nó rất là thông minh. And the skincare strategy today is to target your individual skin needs. Và cái lĩnh vực chăm sóc da này sẽ đáp ứng được từng nhu cầu của cá nhân các bạn. So we've created a full range of skincare designed to deliver what skin needs where it needs it most. Và khi chúng tôi nghiên cứu thì chúng tôi đã chăm sóc tới từng cái nhu cầu của mỗi người trong các bạn. Now, when we look at the anti-aging industry, most of us think that fine lines and wrinkles show aging, right? Và khi chúng ta nói về lão hóa thì chúng ta thường nói là những cái đường nhăn nếp nhăn mới nói lên cái vấn đề lão hóa đó, đúng không ạ? Đúng không ạ? Không phải đâu ạ. There was a study done at a university in America. Có một cái nghiên cứu được thực hiện bởi trường đại học Hoa Kỳ. It was done to show what represents aging in the skin. Và những gì thể hiện lên cái sự lão hóa trên da của chúng ta. They lined up people here with fine lines and some deep lines and wrinkles. Họ đã xếp ra một nhóm với những người có những cái đường nhăn và nếp nhăn. They lined up people over here who had dark spots. Và những người có những cái đốm màu trên da. Uneven skin tone. Và cái làn da không đều màu. They had redness in their skin. Và có những cái đốm đỏ trên da. And then people walked in front of them and noted how old they were. Và khi mọi người đứng phía trước, tất cả mọi người và mọi người sẽ đoán cái tuổi của những người này. Do you know what we learned? Và các bạn biết là chúng tôi biết gì không ạ? People who had uneven skin tone were rated older than the people with fine lines and wrinkles. Lúc đó thì mọi người đã nói là những người mà có làn da không đều màu, làn da xám xịt với những cái đốm đó thì là già hơn những người mà có cái nếp nhăn và đường nhăn. So when Forever talks about anti-aging, we don't just talk about wrinkles. Và vì vậy cho nên là Forever khi nói tới cái sản phẩm chống lão hóa, chúng tôi không nói chỉ đến những cái đường nhăn và nếp nhăn. We talk about balancing the skin tone, lightening the skin tone, and addressing fine lines and wrinkles. Và chúng tôi nói đến làm sao phải làm cái màu da sáng hơn, đều hơn và săn chắc hơn. Now, I'm going to talk to you about the smart science behind these products. Và chúng ta hãy nói về cái lĩnh vực khoa học đằng sau cái việc chăm sóc da này. We have a full range of chemists, scientists, and doctors who worked on this skincare range.
Và chúng tôi đã hợp tác với nhiều tiến sĩ, nhiều nhà nghiên cứu và những người chuyên về cái lĩnh vực sản phẩm này. A very talented team at Aloe Vera of America formulated the new skincare designed to meet skin needs. Và chúng tôi đã có một cái đội ngũ rất là chuyên nghiệp ở nhà máy Aloe Vera of America. When we were looking at moisture for the skin, did you know that there are two ways to moisturize the skin? Và khi chúng tôi nói về cái vấn đề dưỡng ẩm cho da, các bạn có biết là chúng ta phải có hai cách để dưỡng ẩm cho da không ạ? You drive moisture into the skin, and then you preserve the water that's escaping the skin. Đó chính là chúng ta sẽ cung cấp chất ẩm cho da của mình. Và cái thứ hai, cái hướng thứ hai đó chính là bảo vệ để làm sao chống mất nước cho da. Did you know that all of us are evaporating right now? We're losing water, we're evaporating. Our skin is losing water. Và các bạn có biết là cái làn da của chúng ta giống như là một cái dòng nước không ạ? All of you are starting to go. Và các bạn có cảm thấy là khi chúng ta co rúm lại như thế này, Your skin has precious reservoirs of water. và cái làn da của chúng ta sẽ chịu rất nhiều áp lực để And hút nước không ạ? as you age, the water escapes faster and faster. Và khi chúng ta có tuổi thì cái sự mất nước trên da này nó sẽ diễn ra nhanh hơn nữa. Now, a lot of companies don't add both ways of moisturizing the skin. Rất nhiều những cái sản phẩm được cung cấp hiện nay trên thị trường thì nó chỉ có một hướng để cung cấp chất ẩm cho da. Companies will choose to either drive moisture in or prevent the water from escaping. Họ sẽ lựa chọn một là cấp ẩm cho da, hai là giữ nước cho da. It's expensive to do both. It requires two different types of ingredients. Bởi vì nếu mà họ kết hợp cả hai cái chương trình đó thì nó sẽ rất tốn kém. But at Forever, we know the benefits of moisture, and we drive moisture into the skin and provide a moisture barrier. Nhưng với Forever thì chúng tôi không ngại tốn kém để kết hợp hai chương trình đó trong một sản phẩm để giữ ẩm cho da của mình. We also work with the molecules within the products. Và chúng tôi thường nói về những cái phân tử trên da của mình. The collagen molecule is a very large molecule. Và cái phân tử collagen là một cái phân tử chiếm rất nhiều cái hàm lượng trong cái làn da của mình. If you put collagen on the skin, it sits there. It doesn't go into the skin. If you put the large collagen molecule on your skin, it doesn't penetrate the skin. Và khi chúng ta thoa những cái collagen đó lên mặt của mình thì chắc chắn là nó sẽ không đi vào trong cái làn da của mình. It just sits there on the surface. It sits on the surface of your skin. It sits on the surface of your skin. Nó chỉ nằm trên cái làn da của mình thôi. You don't age on the surface of your skin. Tất nhiên là chúng ta sẽ không thể nào ăn cái sản phẩm đó vào trong miệng. You age many layers below the skin. Và các bạn có biết cái lão hóa đó nó xảy ra với nhiều cái lớp trên da của mình chứ không phải là nó chỉ nằm trên bề mặt không. So we take the molecule and make it smaller so that it can go into the skin where collagen and elastin are created. Nhưng tặng người chị ơi. và với sản phẩm của chúng ta thì sẽ chứa những cái hạt phân tử collagen rất là nhỏ để làm sao chúng ta có thể đưa nó thẩm thấu vào trong tất cả các cái lớp của làn da của mình. This is the next slide. This is a very important slide. Và đây là một cái slide rất là quan trọng mà mình chú ý. You're going to want to take pictures once we're finished. Thì chúng ta sẽ chụp hình sau khi tôi hoàn thành về cái việc giới thiệu cái slide này. Forever Living follows the international nomenclature for cosmetic ingredients. Và Forever của chúng ta sẽ theo cái tiêu chuẩn mà thu thập những cái thành phần đưa vào sản phẩm của mình. This is a globally standardized naming system to name the ingredients on the back of our labels.
Đây là một cái tiêu chuẩn quốc tế về việc đặt tên các cái thành phần đưa vào cái sản phẩm của Forever. These ingredients don't always sound natural. Và những cái sản phẩm, những cái thành phần này không chỉ nghe một cách rất là tự nhiên. It might be retinol palmitate, panthenol ethyl ester, tetrahexadecyl ascorbate, ergocalciferol, Mà nó còn phải mang tính khoa học, giống như là những cái thành phần như là Anticochromyl acetate. hay là panthenol ethyl. These are only vitamins. Retinol palmitate is vitamin A. Panthenol ethyl ester, vitamin B, vitamin C, vitamin D, and vitamin E. Hay nói đúng hơn, nó cũng là những cái vitamin, những cái loại vitamin, nhưng mà phải đặt tên theo một cái tiêu chuẩn của quốc tế. If we were to just list vitamin C on the label, Nếu chúng ta chỉ ghi vitamin C trên cái nhãn của mình, how do you know where it's from? thì các bạn làm sao biết vitamin C đó đến từ đâu? If we were to list vitamin E on the label, how do you know which source of vitamin E we use? Vậy nếu mà chúng ta chỉ ghi vitamin E trên cái nhãn thì các bạn làm sao biết cái nguồn gốc của cái vitamin E này nó đến từ đâu? We use these names so that we are transparent to our customers. Chúng tôi dùng những cái tên này bởi vì chúng tôi muốn có một cái sự minh bạch dành cho khách hàng của mình. These names represent 1 to 100% of the formula on the back of the label. Và những cái tên gọi này là chính xác 100% được ghi trên cái nhãn sản phẩm của chúng ta. Rex and Greg insist on doing this so that your customer knows what is in our products. Và Greg and Ray luôn luôn muốn đảm bảo rằng một điều là khách hàng của chúng ta phải biết họ đưa gì lên gương mặt của mình. Now, I know what many of you are thinking. I know what you are thinking. Và tôi biết là các bạn đang nghĩ gì. You're saying this is the law. This is legally required. Các bạn sẽ nghĩ đây là một cái quy định thôi, cho nên là công ty phải làm theo cái quy định đó. No, it's not. Đó không phải là làm theo quy định đâu. In many of our countries, this is not a regulatory requirement. Và đối với ở quốc gia của chúng tôi thì đây là một cái thông lệ, không phải là bắt buộc đâu. So many companies will say vitamin C, vitamin E. Vì vậy cho nên nhiều công ty đã ghi rất là ngắn gọn vitamin C, vitamin E. We choose to inform our customers exactly the source of what we use in the products. Chúng tôi muốn thông tin cho tất cả khách hàng của mình biết là cái nguồn gốc của những cái loại vitamin này đến từ đâu. Now is a good time to take a picture of the slide. Vậy thì bây giờ các bạn có thể chụp hình cho cái slide này rồi ạ. In the direct sales industry, 32% of direct sales come from personal care.